Xin chào mọi người nha. Chào mừng mọi người đã quay lại với kênh Vào Bếp Dễ Ực. Và hôm nay hai mẹ con mình sẽ vào bếp và nấu một món đối với người Trung và đặc biệt là người Quảng rất là quen thuộc, đó là món mì Quảng. Hôm nay nhà mình nấu mì Quảng gà. Mì Quảng gà là đầu tiên là gà mình mua nó là mình mua cái con gà nhỏ còn gần 1 kg, mà gà là mua gà ta để mình nấu cho nó cái dai thịt cho nó ngon á, gà đi bộ gà ta luôn á. Rồi kế tiếp là mì Quảng này, mì Quảng mình làm mì Quảng vàng này, ăn cho nó ngon này. Đậu phộng này, tỏi, hành tím băm, cái hành lá, các rau sống, rau xà lách, rau giá, rau chuối, rau thơm và các gia vị mình thường dùng. Như vậy thì bây giờ mình sẽ bắt tay vào làm việc luôn đúng không ạ? Giờ mình bắt tay vô là mình ướp thịt ha. Ok, let's go. Rồi. Kế tiếp đến là công đoạn ướp gà nha các bạn. Gà bây giờ mình đổ vào cái tô to này mình ướp mình cho nó dễ này. Gà này ngon không? Gà này là gà ta đúng không? Gà ta đó. Bây giờ mình cho một nửa hành tím băm, một nửa tỏi đây ha. Hai muỗng một nêm, 2 muỗng cà phê đó nha, và 2 muỗng cà phê đường phèn, 1 muỗng canh dầu điều nhá. Dầu điều này là để mình cho lên cho nó tạo màu á, cho nửa muỗng nữa cũng được, mình rưỡi lên cho nó lên màu đẹp này. Dầu điều là mình làm sao này? Dầu điều là dầu hột cà ri đó, mình phi lên. Là mình cho dầu vào xong mình bỏ hột cà ri vào phi lên, chắc lấy màu thôi ha. Lấy màu thôi. 1 muỗng nước mắm nữa nha, muỗng canh nước mắm. Đây mình trộn ha. Đây mình trộn, mình ướp chừng 15-20 phút đi cho cái thịt này nó thấm. Có nhiều người ta nấu mì Quảng thịt heo với tôm, còn đây mình thì nấu mì Quảng gà. Tùy theo mỗi người thích nấu mì Quảng gì cũng được. Nhiều người nấu mì Quảng với thịt heo, nấu với tôm với là trứng. Còn nhà mình thì thích ăn gà. Nếu mình thích nấu sớm thì mình nấu 15, mình ướp 15 mà mình cứ để từ chừng 20 phút thì nó thấm nó ngon hơn. Cái thịt gà nó thấm mình ăn nó ngon. Ok, trong cái khoảng thời gian mà mình đang ướp gà thì bây giờ mình sẽ rang đậu đúng không ạ? Đúng rồi, bây giờ mình cho tí xíu muối cho đậu khỏi bị cháy. Tại vì đậu thì thường thường người ta có bán ở ngoài đó, nhưng mà mẹ mình thì muốn là rang cho nó thơm. Đậu này là người ta kêu đậu hột, đậu này đậu giấy này, nó hột nhỏ này. Có nhiều cái đậu to có nó đậu trâu nó không thơm. Bây giờ mình đổ vô mình rang ha. Đi trước là mua cái đậu nhỏ thôi. Sau khi thịt mình ướp được 15 gần 20 phút rồi, bây giờ bắt đầu mình chuẩn bị mình nấu ha. Nó đã thấm rồi, giờ mình nấu. Bây giờ mình muốn cho nó tạo cái thịt gà nó lên màu. Bây giờ mình cho tí cà ri lên, mình phi lên cho nó có màu ha. Bắt ra bớt đi. Bây giờ mình cho hành vô. Cho tỏi. Gà này lại nãy mình hạ ra để sợ nó cháy. Này thơm rồi ha, hành với tỏi thơm, bắt đầu mình cho gà vô. Cho nó đều.
mình đảo cho nó đều, mình cho nó cái gà nó xanh thịt rồi đó, rồi mình mới cho nước vô nhé. Gà mình nó vàng đẹp không? Cái này nó vàng là vàng với cái nước cà ri mình phi lên, cái hột điều đó mình phi lên. Bây giờ mình cứ để mình cứ đảo qua đảo về cho cái thịt gà nó xanh chắc, mình cho nước vô. Nhà mình là người Trung, gốc là người Trung, trong nhà mình thường xuyên mình lại mình nấu món này. Mình nấu nước dừa, còn ai thích á, là hoặc là không có điều kiện thì mình nấu nước lạnh cũng được, đổ nước lạnh, nước lọc cũng được nhá. Còn này mình đổ nước dừa là mình đổ cho nó ngập thịt tí xíu thôi, chứ đừng có ngập nhiều quá. Tại vì cái món mì Quảng là mình ăn là ít nước. Đúng rồi. Khác với cái món bún khác như đúng rồi. Món khác bún rêu hoặc là bún bò là khác, nó ăn là phải nước nhiều, ta ăn rau. Cái này cũng ăn rau nhưng mà cái theo cái ăn của cách ăn của người Quảng là ta chỉ nấu sắp thôi. Đúng rồi. Món mì Quảng đúng là nó chỉ ít nước thôi. Đúng rồi. Bây giờ mình chờ trong vòng bao nhiêu lâu rồi? Tùy theo gà, món con gà này gà ta thì nó dai nhá, mình nấu hơi lâu tí xíu. Còn mà gà mà mình mua ngoài chợ á, là mình nấu mình cũng cẩn thận, mình coi chừng, tại cái gà mình mua ngoài chợ là gà nó sợ nó mau, nó mềm á, nấu nó mau, nên gì mình cẩn thận, mình cứ canh chừng 5 phút hoặc 10 phút thì mình coi gà nó như thế nào nhá. Bây giờ mình đậy nắp lại này. Đấy, rồi gà mình hơi nhiều chưa, nó hơi cạn nước rồi, giờ mình thử nếm nó coi cái nước của nó vừa chưa ha. Nếu mình nếm mà nó lạc thì mình cho thêm tí xíu muối hoặc là bột nêm nữa nha. Ngon quá, nhưng mà hơi lạc. Bây giờ mình cho tí xíu bột nêm nữa. Nửa muỗng bột nêm, nửa muỗng canh, thêm tí xíu muối nữa nha, tí xíu thôi. Em muỗng cà phê chứ. Quên, muỗng cà phê. Muỗng cà phê nghe mọi người. Quên, nói lộn. Đậu phộng mình rang rồi này. Mình rang, mình ngon đâu, bây giờ mình đi xa rang. Mình đi xa đậu phụng đi. Bóp đậu phụng. Tôi còn hột đi. Ngon, ăn ngon không? Ngon lắm. Này, béo à? đậu phụng à. Thơm đấy. Mọi người nhớ cẩn thận nha, mình đừng có để cháy nha. Mình rang rồi như để cái đậu nó trắng này, nhưng mà ăn rất là thơm mà nó béo này. Để nó đen tí xíu nữa là nó cháy này. Thấy không? Đấy. Bây giờ mình cứ bóp, mình bóp cho cái vỏ, cái mày nó ra đi. Mình mở nắp là mình coi nhá, coi nó cạn tới đâu rồi ha. Rồi cũng cạn rồi, thịt ra đây này. Ngon quá, nồi này quá. Bây giờ mình thử một miếng gà nhỏ nhỏ coi gà nó chín chưa nhá. Kiếm cái cục nào nhỏ xíu, kiếm không ra này. Gà mình đừng có cắt nhỏ quá, mình phải cắt to như vậy cho nó đỡ, không phải nát mà mình gắp lên cái tô nhìn thấy nó đẹp. Miếng này đi. Coi nó mềm chưa? Đấy, gà này nó dai lắm. Rồi chín là nó mềm nữa. Nhưng mà mình đừng có để mềm quá, gà mà mềm quá cũng không ngon. Cái nước rồi. Ngon rồi. Mình cũng đừng nên nấu mặn quá. Nếu thích mặn là mình làm một chén nước mắm, xong mình chan tí nước mắm vô là ngon hơn. Nhiều người ta không thích ăn mặn nhá. Bây giờ gà nó chín rồi, thấm rồi. Bây giờ bước tiếp theo là mình đổ trứng cút vào ha. Trứng cút là mình không cần phải cho sớm quá. Cái lúc mà gần nhắc xuống thì mình mới cho vô nhá. Mình cho vô tí xíu rồi mình cho nó sôi tí xíu đi. Cái trứng cút này thì cái mì Quảng nhá, nguồn gốc nguyên cội người ta thì có thể người ta không có, nhưng mà nhà mình thì biến tấu thêm, thấy cái này cũng khá ngon, bỏ thêm trứng cút thấy nó ngon hơn. Rồi bây giờ mình đợi khi nào trứng cút nó vàng hay sao? Không, cho nó sôi tí xíu nữa là mình nhắc xuống được, là mình tắt bếp được rồi. Trứng cút nó mau thấm lắm, mà không cần phải vàng, mình cứ chan cái nước lên là cái trứng mình nó vàng, nó đẹp rồi. Mình nấu vừa thôi, tại vì nếu mà nấu quá thì cái trứng cút nó cứng. Đúng rồi. Bản thân mình đã lấy cái trứng cút mình đã luộc rồi. Luộc rồi. Như vậy là xong rồi ha, mình tắt bếp nhá. Một cái công đoạn cuối cùng đó là cái công đoạn bây giờ mình sẽ chiên bánh tráng nha các bạn. Đặt bếp lên cho cái chảo nó khô đó nha. Cái chảo nó khô rồi mình cho dầu vô ha.
chiên này, chiên bánh tráng để cho nó phồng giòn lên nên mình cho dầu ngập nha các bạn. Rồi bây giờ dầu đã sôi, bắt đầu mình để bánh tráng vào đúng không ạ? Giờ mình cho bánh tráng vào ha. Thì mình cho vô mình đè từ từ thôi. Để cái bánh nó giòn, nó dầu nó dễ văng vào người mình. Con thấy nhiều người ta ăn bánh phồng tôm á. Phồng tôm thì cũng được nhưng mà cái bánh tráng là nó hay hơn là phồng tôm, nó đúng ý hơn. Tại mình là cũng thuộc mình là người Trung á. Vậy thì tùy mỗi người nhé. Mọi người có người nào mà thích ăn bánh phồng tôm thì có thể làm bánh phồng tôm cũng được. Hình như miền Trung thì người ta mì Quảng thì người ta ăn với bánh tráng chứ người ta không ăn với phồng tôm. Làm mì Quảng này làm con nhớ đến cái tác phẩm của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh. Trong có cái tác phẩm là người Quảng đi ăn mì Quảng. Mì Quảng em mì Quảng luôn. Cái này là nhà văn Nguyễn Nhật Ánh là người Quảng mà. Thì ra Sài Gòn đi ăn mì Quảng Sài Gòn, rồi tác phẩm mà viết lại cái tác phẩm người Quảng đi ăn mì Quảng khá là hay. Đã hoàn thành xong cái món mì Quảng, bây giờ mình bày chỉ ra nha các bạn. Mình cho một miếng giá vô đây này. Ai không thích ăn giá thì mình không cần phải cho. Tùy theo mỗi người, nhiều người thích ăn giá, nhiều người không thích. Nhét rau xà lách vô. Thơm này là thơm húng cây. Cái này là rau quế này. Rau quế mùi rất là thơm dễ chịu này. Cái rau diếp cá này ăn thì nó tốt lắm, mà có nhiều người ăn được, có nhiều người ăn không được nhá. Mùi. Có nhiều người mà ăn được thì rất thích cái mùi này. Bắt đầu mình cho mì vô. Mì Quảng này rất là ngon. Mình thích ăn mì trắng cũng được mà mì vàng cũng được, nhưng mà nhà mình hôm nay là ăn mì vàng nhá. Bây giờ bước tiếp theo là mình phải nước lèo, nước gà vô. Cho nó bên này. Gà nó cho xương nhiều nó ngon hơn. Thịt này. Xương này nữa cho nó đúng vị luôn. Như vậy ha, xong rồi mình mix mấy quả trứng này. Quả trứng lên rồi bắt đầu mình cho hành vô đã nha, bắt đầu mình chan lên. Cái này là nãy mình có nhắc là cái này là mình chỉ cho nó sấp cái tô thôi chứ không ngập nước nhé. Như vậy là vừa. Như vậy. Bắt đầu mình cho bánh lên, bánh vô. Bánh bẻ vào đây. Bây giờ đã hoàn thành rồi, bây giờ mình mời mọi người cùng ăn nhá. Bây giờ mẹ ăn thử ha. Ăn thử đi. Bây giờ mẹ bắt miếng tắc vào đây nè. Thấy có chanh nhưng mà tắc nó ngon hơn chanh. Rồi, bây giờ trộn lên. Cái nước nó vừa vừa vậy thôi, nước nó vừa vừa vậy thôi đó. Giờ bẻ miếng bánh tráng vào đây nha. Trời, cái bánh nó giòn lắm. Trộn lên đều. Đẹp ha. Ăn thử cái miếng mì ha. Ngon lắm. Mì nó dai dẻo lắm. Nước mà mình nấu nước dừa, béo, nó ngọt nó béo. Ăn thử miếng bánh tráng kẹp vào đây không? Nó ngọt tự nhiên ha. Cái vị của dừa đó. Bánh nó giòn, ngon lắm. Bây giờ mình cắn cái này nhá. Giờ mẹ ăn thử Ăn thử miếng gà. Gà dai không? Con gà trắng không? Thịt gà vườn nhà mình thì ngon. Mua gà chợ sao nó mềm, ngon lắm. Ăn với miếng rau nữa. Con muốn chảy nước miếng. Ngon lắm. Như vậy là cái tô mì Quảng gà nấu trứng cút của mình đã hoàn thành. Như vậy thì tại sao không nhanh vào bếp và nấu cái món này cho dịp cuối tuần gia đình mình cùng ăn nha. Các bạn nhớ
ủng hộ hai mẹ con mình bằng cách là nhấn vào cái nút đăng ký và bình luận cái món mà các bạn yêu thích sắp tới mà mẹ mình sẽ nấu cho các bạn cùng xem nha. Và đừng quên là bình luận cái món mà các bạn muốn mẹ mình thực hiện trong thời gian sắp tới nha. Còn bây giờ mẹ có muốn nói gì với các bạn không? Chúc các bạn hoàn thành món ăn thành công nha. Các bạn đừng quên thêm một cái nữa nha. Đó là chia sẻ cho tất cả mọi người thân và bạn bè cùng xem nha. Đúng rồi. Rồi, xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn nha. Rồi, xin chào.